Tại các tuyến đường ở trung tâm thành phố Huế, nước cơ bản rút hết, người dân và lực lượng chức năng đang khẩn trương dọn dẹp để sớm trả lại hình hài của thành phố du lịch sau trận đại hồng thủy hơn 25 năm mới lặp lại. Tuy nhiên, tại một số vùng trũng ở các phường xã như Thanh Thủy, Quảng Điền, Phong Điền còn ngập sâu. Tính đến thời điểm hiện tại, trận mưa lũ lịch sử ở thành phố Huế khiến ít nhất 10 người chết, 2 người bị mất tích, 1 người bị thương. Lực lượng cứu nạn cứu hộ và các đơn vị đang tìm kiếm các nạn nhân mất tích trong lũ. Chính quyền các địa phương tổ chức thăm hỏi, hỗ trợ gia đình có người chết trong lũ. Nhằm hỗ trợ khắc phục các công trình xung yếu, khẩn cấp, thành phố Huế đề xuất chính phủ hỗ trợ 650 tỷ đồng để thực hiện các dự án di dời khẩn cấp các hộ dân nằm trong khu vực có nguy cơ sạt lở cao. Thành phố Huế còn đề nghị Thủ tướng quan tâm hỗ trợ xử lý khẩn cấp, nâng cấp sửa chữa các công trình giao thông, dân dụng, trường học, hạ tầng kỹ thuật, thủy lợi, đê điều hư hỏng, xuống cấp do lũ, kè bờ biển với tổng kinh phí 1.000 tỷ đồng.